体古树现世，物乃微小毒虫汇聚而成。萧炎及时施展轰碎凤青儿的最强一击，成为这场决胜之力敌的两方势力带来怎样的变化？Lúc này, Tiêu Viêm cùng mọi người vẫn đang cố gắng tiến lên trước sự truy cảm của đám hung thú vô cùng mạnh mẽ. Thế nhưng, càng ngày trở ngại lại càng lớn, hung thú chẳng những không giảm bớt mà ngày một nhiều hơn. Từng người bị hung thú tóm được thi nhau cắn xé, từng tiếng la hét thất thanh không ngừng vang lên. Cũng vì thế mà có không ít người đã bị nó hạ sát mà trực tiếp bỏ mạng, thân thể nằm la liệt dưới mặt đất, tình huống ngày càng trở nên nguy cấp. Tới đây, mọi người cũng phải dùng toàn lực, tất cả lập tức lao về phía đoàn thú triều kia và chiến đấu với bọn chúng quyết liệt hơn. Nhất thời giữa không trung, từng tiếng nổ ầm ầm không ngừng vang xa, mặt đất như muốn rung động liên hồi. Vừa giao chiến vừa di chuyển, rốt cuộc tất cả cũng đi tới được nơi cuối con đường. Tuy nhiên, phía cuối con đường kia lại bị chặn lại bởi một màn chắn. Chỉ cần đi qua được màn chắn, mọi người sẽ thoát khỏi thú triều. Thế nhưng, chỉ mới chạy tới màn chắn đã có không ít người bị hung thú tóm được và xâu xé. Đến đây, Tiêu Viêm liền giục đồng đội của mình đi trước, bản thân sẽ ở lại phía sau bọc hậu giúp mọi người thoát khỏi nguy hiểm. Cứ như vậy làm theo kế hoạch, dưới sự yểm hộ của Tiêu Viêm, mọi người mau chóng vượt qua màn chắn kia và đi ra bên ngoài. Còn nam chính của chúng ta dùng ra hư ảnh khổng lồ vàng rực, anh ấy phải dùng toàn lực chống chọi với hung thú, từng cú đấm sấm sét tung ra như muốn phá hủy thiên địa. Thế nhưng càng lúc, phía cuối đường càng có nhiều hung thú xuất hiện, khiến Tiêu Viêm cũng phải thấm mệt. Đồng thời cũng trong lúc đó lại xảy ra một chút sự cố, chính vì đám hung thú kia quá đông, màn chắn kia chỉ sợ sẽ tan vỡ bất cứ lúc nào. Bởi vậy, mọi người sau khi qua được phải lập tức truyền năng lượng vào bức tường và gia cố cho nó, tránh để đám hung thú kia phá vỡ. Còn Tiêu Viêm, vì để trợ giúp đồng đội thoát nạn, anh ấy vẫn phải gồng mình chống đỡ thú triều ập tới. Càng lúc, bọn chúng lại càng đông và hung hãn. Và rốt cuộc sau một hồi, khi toàn bộ mọi người thoát được hết cũng là lúc Tiêu Viêm rơi vào kiệt sức. Cuối cùng, gầm lên một tiếng thét dài, Tiêu Viêm tung ra một đòn toàn lực, một quyền như sấm rền đánh thẳng vào đám thú triều với hàng trăm con trước mắt. Uỳnh một tiếng, một vụ nổ kinh người rền vang, Tiêu Viêm bị hất văng vào màn chắn và bay ngược về phía sau hàng trăm mét mới đứng vững lại được. Đến khi anh ấy ổn định lại thân hình, chỉ thấy sau lớp màn chắn kia là hàng ngàn con hung thú không ngừng gào thét và đập mạnh vào màn chắn. Cũng vì vậy, mọi người phải hết sức cố gắng truyền năng lượng mới có thể giữ cho phong ấn không bị đám hung thú phá tan. Sau một hồi, khi màn chắn đã đủ kiên cố, Tiêu Viêm cùng mọi người mới thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng quay đầu lại, tất cả đã không thấy đám người hồn tộc đông nữa. Không chậm trễ, Tiêu Viêm cùng mọi người lập tức phóng người đi đuổi theo mấy tên kia. Cứ thế giữa không trung hàng trăm đạo thân ảnh phóng nhanh đi. Một lát sau, chỉ thấy mọi người đã xuyên vào trong một lớp mây mờ. Gần đó, đám người Thiên Yêu Hoàng tộc cũng đang mau chóng phi hành. Bọn họ không ngừng bám theo phía sau mấy tên hồn tộc. Một lát sau, dẫn đầu là Hồn Ngọc, hàng trăm người mới từ bên trong lớp sương mù dày đặc kia và đi ra bên ngoài. Ngay lập tức, đập vào mắt bọn chúng chính là hư ảnh một cái cây cổ thụ vàng rực vô cùng to lớn. Nhìn thấy hình ảnh đó, mấy tên này vô cùng sung sướng. Phía sau, Tiêu Viêm cùng mọi người rốt cuộc cũng đuổi kịp, thân hình vừa dừng lại, nhìn thấy cây cổ thụ kia, tất cả cũng phải trợn mắt há mồm kinh ngạc. Nhìn nó, Tiêu Viêm ánh mắt sáng rực lẩm bẩm nói, đây là bồ đề cổ thụ trong truyền thuyết sao? Lời anh ấy vừa dứt, tất cả mọi người ánh mắt liền nhìn về phía trước với cảm giác đầy phấn khích. Chưa hết, ngay thời điểm ấy, từ bên trong bồ đề cổ thụ lại bất chợt tỏa ra từng luồng ánh sáng vàng vô cùng chói mắt. Nhìn kỹ lại, tất cả đều kinh ngạc phát ra luồng ánh sáng đó, phát ra từ bồ đề tâm. Đến đây, tất cả đều tỏ ra thèm khát. Thời khắc ấy, mấy tên người của hồn tộc và Thiên Yêu Hoàng tộc đã không kìm được nữa, bọn chúng lập tức phóng người đi. Nhìn mấy tên kia vội vã như vậy, Tiêu Viêm cùng mọi người vẫn yên lặng. Sau đó, anh ấy nhìn đồng đội nói, bồ đề cổ thụ nằm trong 3 loại thiên tài địa bảo, nếu không có nguy hiểm thì đúng là kỳ lạ, mọi người cẩn thận, cứ để đám người kia đi trước. Lời anh ấy vừa dứt thì đồng thời vào lúc đó, chỉ trong chớp mắt, hàng chục thân ảnh đã thuấn di bay về phía cái cây cổ thụ kia. Tích tắc sau, chỉ thấy mấy tên người của hồn tộc và Thiên Yêu Hoàng tộc đã xuất hiện ở gần bồ đề cổ thụ. Thế nhưng cùng lúc đó, ở xung quanh gốc cây, không biết từ đâu, 5 thân ảnh hắc bào trùm kín người đã liền xuất hiện, chặn trước mặt đám người hồn tộc và Thiên Yêu Hoàng tộc. Mà nương theo xuất hiện của 5 đạo thân ảnh này, thì cả mảnh không gian nhất thời trở nên rung động kịch liệt. Từng luồng uy áp đáng sợ tràn ra bên ngoài, ánh vàng bao trùm tất cả những người xung quanh nơi này lại. Cảm nhận được uy áp bậc này, sắc mặt những người ở đây trở nên cực kỳ khó coi, bởi vì họ nhận ra rằng cả 5 người này đều là cường giả bán thánh. Nhìn 5 đạo nhân ảnh đứng chắn phía trước bồ đề cổ thụ, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, trong lòng thầm kinh hãi nói, 5 vị bán thánh cường giả nhưng lại không có sinh khí. Nghe vậy Huân Nhi đáp, đúng vậy, đây chỉ là khôi lỗi mà thôi. Phía xa, đứng trước uy áp của 5 vị cường giả kia, Hồn Ngọc khẽ lẩm bẩm nói, đây là vị bán thánh mà sách cổ trong tộc ghi lại, không phải đã mất tích cùng bồ đề cổ thụ sao? Gần đó, Cổ Thanh Dương vẻ mặt cực kỳ ngưng trọng hỏi, làm sao bây giờ? Nghe thấy câu hỏi ấy, Tiêu Viêm nhìn một lượt đội hình bên cạnh mình rồi âm trầm nói, tất cả chúng ta cùng liên thủ mới có thể cùng đám khôi lỗi bán thánh này liều mạng. Đáp lại, mọi người cũng liền gật đầu.
Tuy nhiên, kia là 5 vị bán thánh, đội hình của Tiêu Viêm cùng cổ tộc liên thủ vẫn là chưa đủ. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm nhìn mấy đội ngũ xung quanh cao giọng nói: nếu chúng ta không tiến tới thì những khôi lỗi này cũng sẽ không xuất thủ, ai muốn rút lui thì vẫn còn cơ hội. Nghe được những lời Tiêu Viêm nói, mọi người ở đây đều hơi chau mày rồi lắc đầu, đã tìm thấy đích, làm gì có ai muốn lùi lại. Thấy vậy, Tiêu Viêm lại cao giọng hỏi: nếu như không ai muốn rút lui như vậy, chỉ còn cách liều mạng mà thôi, chúng ta ngăn chặn một tên, 4 tên kia giao cho các vị, mọi người thấy sao? Nghe được lời này, Hồn Ngọc khẽ mỉm cười rồi liếc nhìn Tiêu Viêm một cái đáp: chúng ta có thể ngăn một tên khôi lỗi. Bên kia, cái tên Cửu Phượng cũng vui vẻ nói: sao một cái cho chúng ta? Tới đây, còn lại 2 khôi lỗi. Tiêu Viêm ánh mắt nhìn về những người còn lại hỏi: 2 cái còn lại giao cho các vị, có vấn đề gì không? Nghe vậy, những người còn lại lập tức gật đầu. Nhìn họ, Tiêu Viêm khẽ hút sâu một hơi, sau đó rồi quả quyết quát: nếu đã không có vấn đề gì thì chúng ta động thủ thôi. Dứt lời, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm bạo phát. Ngay sau đó, anh ấy lập tức phóng đi. Theo sau anh ấy, lần lượt từng đạo thân ảnh cũng lao vút. Trong tình huống cần chiến đấu, Huân Nhi và Mị Độ Toa hai người cùng nhau lao lên, bọn họ cứ như đã cùng nhau sát cánh từ rất lâu vậy. Chỉ trong nháy mắt, đại chiến bạo phát, lấy đội hình đông đảo, tất liền chia nhau ra tiến hành vây công 5 con khôi lỗi. Khi đám người Tiêu Viêm động thủ cùng khôi lỗi bán thánh, gần đó Hồn Ngọc cũng không lưu thủ nữa, hắn ta cùng đám người hồn tộc lao lên. Gần đó, đám người Cửu Phượng cùng 4 phương đội ngũ cũng lao lên, sau đó phân biệt đối phó với những con khôi lỗi còn lại. Trong nhất thời, trên mảng bình nguyên này, từng luồng đấu khí kinh khủng tràn ngập không gian cứ thế tản ra phủ kín đất trời. Hai bên đã đối chiến chừng 20 phút, bên phía Tiêu Viêm, mấy trưởng lão chỉ hơi bị kình phong lan đến liền đánh mất sức chiến đấu. Cũng may mấy người chủ lực như Tiêu Viêm, Cổ Thanh Dương, Huân Nhi lại có thực lực mạnh mẽ hơn người nên mới chế trụ được bán thánh khôi lỗi. Càng giao chiến, từng đòn công kích kinh người lại tuôn ra càng mạnh mẽ. Theo tiếng gầm của Tiêu Viêm, hỏa diễm như rồng ngâm rít càng mạnh mẽ, phóng ra đâm thẳng vào khôi lỗi, làm nơi đây chấn động kịch liệt. Theo sau Tiêu Viêm, Huân Nhi kim quang trong mắt sáng ngời, ánh vàng như kiếm ảnh không ngừng phóng về phía khôi lỗi bán thánh. Gần đó, Mị Độ Toa với cây cung đỏ rực cũng dâng lên, 3 mũi tên trong nháy mắt đã phóng về phía khôi lỗi kia mà công kích. Cổ Thanh Dương cũng chẳng kém cạnh, lấy lực lượng mạnh mẽ, hắn ta thi triển thủ ấn đã liền đánh ra lao thẳng vào khôi lỗi, khiến từng tiếng ầm ầm vang lên. Phía sau, Tiểu Y Tiên cũng mau chóng kết ấn, theo từng ngón tay nàng huy vũ, màu tím trong nháy mắt đã phóng về phía khôi lỗi kia. Thanh Lân cũng chẳng nhàn rỗi, nàng rất nhanh đã thi triển Tam Hoa Đồng tiến hành công kích khôi lỗi trợ giúp đồng đội. Cứ như vậy, cuộc chiến gay cấn diễn ra, mọi người phối hợp cực kỳ ăn ý. Đồng thời vào lúc đó thì Hồn Ngọc dẫn đầu đám người hồn tộc vẫn đang giao chiến với khôi lỗi bán thánh vô cùng quyết liệt. Thế nhưng khôi lỗi kia lại quá mạnh mẽ, thậm chí nó còn đến từ hồn tộc. Chính vì vậy, khi từng sợi xích phóng ra, nó liền kết liễu không ít người. Gần đó, đám người Thiên Yêu Hoàng tộc lại có chút thê thảm, bọn họ bị không gian phong tỏa bao phủ, cảnh tượng xung quanh cũng liền biến đổi. Bên trong đó, bọn họ như bị mất phương hướng mà công kích một cách cuồng loạn, toàn đội đã tiêu hao không ít sức lực. Còn xa xa, đội ngũ Tạp Nham thì lại là thê thảm nhất, mặc dù số lượng rất đông, thế nhưng đối chiến với 2 con khôi lỗi bán thánh là vô cùng khó khăn. Chính vì thế, cuộc chiến này với bọn họ là cực kỳ khốc liệt, mới chớm bắt đầu, ấy vậy mà đã có không ít người ngã xuống. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn điều gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!